Nói thật với anh em á, trên đời này cái gì ngon thì chắc cũng chả đến lượt mình đâu. Cái gì xương sẩu, khoai khóm thì mới đến lượt mình thôi. Chứ ngon thì thiên hạ nó dành nó làm hết rồi. Mấy con máy này nhìn vậy thôi chứ kiếm cũng khó lắm anh em. Có những con máy ngồi cả ngày, cả mấy ngày không ra. Thậm chí có những con máy mà ngồi cả tháng cũng chả ra nổi. Nhưng mà thôi cũng phải làm thôi. Người đầu óc nhiều thì người ta kiếm tiền nhiều. Còn đầu óc ít thì cũng phải chấp nhận là làm việc tay chân thay cho đầu óc thôi. Mẹ thay vì ngồi ở nhà than vãn cuộc đời này khó khăn quá, nghề ngỗng khó kiếm quá, rồi thì tiền nong kiếm không đủ tiêu á, thì trần ra mà làm chứ than vãn làm cái gì. Than cũng có ai cho tiền đâu, mà than cũng có được cái gì đâu, chỉ vất vả mệt mỏi thêm thôi. Thế nên là cứ cày thôi, cày bao giờ mà có dư được cái số tiền mà mình ao ước là được thôi. Còn chả cần nhiều, chỉ cần là sáng cảm thấy ok, tối cảm thấy ok, cuộc sống nó cứ thong dong qua đến ngày mai là ok thôi. Còn ngày mốt ngày kia thì những cái ngày đấy em chả cần biết đến đâu, bởi vì ngày mai còn chả biết là ăn gì nữa, nói gì là những cái ngày khác. Con máy mà bên em đang làm đây là một con Sojitech, có cái công suất ghi ở vỏ là 4200W. Con này thì lỗi chập phần AC và hư hết dàn IGBT lẫn cái bo mạch điều khiển. Thế nên là ngồi làm con này thì bọn em cứ đo đạc cho kỹ, kiểm tra xem hư chỗ nào thì thay chỗ đấy thôi. Mà những cái bo lái này á, thì cũng phải đặt ở bên nước ngoài về thì nó mới nó mới có để mà làm. Nếu không thì cũng chả có để mà làm. Nên là cái số lượng bo về là khá là ít. Anh em bỏ mấy triệu, mấy chục triệu ra để đầu tư những con máy phục vụ cho bản thân. Thì khi nó lỗi mà anh em không làm được á, thì cũng phải nhờ đến bọn em thôi. Lấy có mấy trăm nghìn cái thì tùy lỗi, tùy tình trạng, nhưng mà nói chung là đỡ phải bỏ đi lãng phí. Bọn em thì bỏ công, bỏ sức, bỏ chất xám ra để phục vụ nhu cầu cho anh em. Đổi lại thì cũng lấy công cán, kiếm vài đồng ngày đổi xăng tối bia ôm thôi. Cái con này thì em cũng đã làm xong rồi. Bây giờ là cái giai đoạn mà cửa hàng bên em đang vít hết ốc, yếc các kiểu vào để test lại lần nữa và bàn giao máy. Cảm ơn anh em đã quan tâm những cái video sửa chữa đồ điện tử của bên em nhá.